Trong suốt nửa cuối năm 2020, biên giới Ấn Độ và Trung Quốc trên nóc nhà địa cầu Himalaya đã không ngừng rơi vào bế tắc như một quả bom trực chờ nổ. Mồi lửa bùng lên từ cuộc đụng độ quân sự đẫm máu giữa quân đội biên giới hai nước vào tháng 6 năm 2020. Thương vong đã xảy ra, các cuộc đình chiến đã được chấp thuận. Thế nhưng, liệu hai quốc gia có chịu lùi bước dễ dàng như vậy? Đầu tuần này, biên giới Ấn Trung một lần nữa nổi lửa với cuộc tập trận cảnh cáo từ Trung Quốc. Trong lúc đó, đấu trường biển lại chứng kiến những tân binh mới từ hạm đội nước Anh. Liệu hai tàu chiến Anh mới xông trận ở Biển Đông có đủ khả năng làm xoay trục cán cân quân sự của Trung Quốc? Việc Trung Quốc đang gia tăng áp lực, tạo ra thế trận bao quanh trên biển là điều thực tế đang diễn ra. Luật hải cảnh mới áp dụng đầu tháng 9 là một minh chứng. Bên cạnh đó, kế hoạch sáp nhập hòn đảo Đài Loan vẫn tiếp tục được Bắc Kinh triển khai từng chút một và ngày càng quyết liệt hơn. Chưa đầy 10 ngày đầu tháng 9, chiến cờ Trung Quốc đã 6 lần áp sát Đài Loan. Trước tình hình này, cựu tư lệnh Mỹ kêu gọi chính quyền Hoa Kỳ nhất quán về việc bán vũ khí cho Đài Loan. Lập tức đáp lời, Trung Quốc cảnh báo mọi nỗ lực giúp Đài Loan độc lập đều đi vào ngõ cụt. Trở lại với tình hình bất ổn sau chính biến ở Afghanistan, Tổng thống Mỹ khẳng định Trung Quốc đang cố gắng duy trì thỏa thuận với Taliban. Liên Hợp Quốc cảnh báo khủng hoảng lương thực ở Afghanistan ngày càng tồi tệ. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới: Trung, Hàn hội đàm về vấn đề hạt nhân Triều Tiên. IAEA khó khăn khi giám sát cơ sở hạt nhân của Iran. Nga dự định lập 140 trạm giám sát lớp băng vĩnh cửu ở Bắc Cực. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 9 tháng 9 ngay sau đây. Mặc dù đã đạt được một thỏa thuận đình chiến, thế nhưng âm ỉ trong mối quan hệ giữa Trung Quốc và Ấn Độ luôn tồn tại những thông điệp răn đe đối phương qua từng động thái. Trong những ngày qua, Ấn Độ hết tổ chức tập trận trên Biển Đông cùng Singapore, lại tiếp tục tung ra gần 100 trang báo cáo buộc Trung Quốc can thiệp nội bộ, và giờ thì đến lượt Bắc Kinh đáp lễ. Vào đầu tuần này, trang web PLA Daily của quân đội Trung Quốc đã đăng tải một đoạn phim quay lại cảnh diễn tập trong cuộc tập trận tầm cao mới nhất tại quân khu Tây Tạ, nơi phụ trách khu vực có biên giới chung với Ấn Độ. Trong đoạn phim, máy bay chiến đấu của Trung Quốc đang luyện tập thả tên lửa, binh đoàn phòng thủ hạ đo ván máy bay không người lái và lực lượng mặt đất thực hiện các cuộc tấn công chính xác. Đoạn video cho thấy cuộc diễn tập có sự tham gia của bộ binh, pháo binh, không quân, lực lượng tác chiến đặc biệt, tác chiến điện tử, công binh và đơn vị phòng thủ hóa học nhằm kiểm tra khả năng phối hợp giữa các đơn vị cũng như thử nghiệm các hệ thống vũ khí mới được triển khai tới khu vực trong những tháng gần đây. Tuy vậy, đoạn video không cho biết rõ thời điểm diễn ra cuộc diễn tập. Không chỉ luyện tập khả năng chiến đấu, quân đội Trung Quốc còn diễn tập kịch bản chiếm đóng trung tâm chỉ huy quan trọng nhất của đối thủ ở độ cao 4.700m với liên hoàn chuỗi tấn công phối hợp từ tiêu diệt máy bay không người lái vòng ngoài. Sau đó, máy bay chiến đấu của lực lượng không quân PLA thả tên lửa để làm tê liệt trung tâm chỉ huy đối phương. Cuối cùng, lực lượng pháo binh mặt đất xông trận và tấn công giáp lá cà. Tờ South China Morning Post nhận định rằng các mục tiêu máy bay không người lái giả định đối thủ mà lực lượng pháo binh phòng không PLA hạ gục tương tự như các thiết bị trinh sát của Ấn Độ. Đối thủ trong cuộc tập trận không được nêu rõ, nhưng theo Song Yongping, một cựu huấn luyện viên của PLA cho biết, đó hiển nhiên là người hàng xóm Ấn Độ đã từng tranh chấp đổ máu tại biên giới trên dãy Himalaya. Zhou Chengming, một nhà nghiên cứu từ Viện Khoa học và Công nghệ Quân sự Viễn vọng ở Bắc Kinh cho biết, PLA đã phát hiện quân đội Ấn Độ đã sử dụng gián điệp máy bay không người lái để do thám trên lãnh thổ Trung Quốc, nên các cuộc tập trận mô phỏng những cuộc xâm nhập như vậy đã được đưa vào huấn luyện thường xuyên ở Tây Tạng. Tuy vậy, ông Zhou nói thêm, PLA có lợi thế quân sự khi đối mặt với những thách thức từ đối tác Ấn Độ, nhưng PLA không muốn chiến đấu với Ấn Độ bởi Ấn Độ là một đối tác thương mại lớn của Trung Quốc và Trung Quốc cần thị trường Ấn Độ. Vì vậy, cuộc diễn tập chỉ là một lời cảnh báo đối với phía Ấn Độ. Được biết, tranh chấp biên giới Ấn-Trung đã bùng nổ từ tháng 5 năm 2020 và màn đụng độ kịch liệt nhất là vào ngày 15 tháng 6 năm 2020 tại thung lũng Gangwon ở vùng Ladakh trong khu vực tranh chấp Kashmir, khiến ít nhất 20 binh sĩ Ấn Độ và 4 binh sĩ PLA thiệt mạng. Kể từ lần chạm trán thương vong, hai bên đã nhiều lần gặp nhau trên bàn đàm phán trong nỗ lực đình chiến và rút quân. Điều đáng tiếc là cứ sau mỗi vòng đàm phán, quân đội hai bên rút đi nhưng không lâu sau lại quay trở lại căn cứ thường trực và tiếp nối những chuỗi tập trận răn đe lẫn nhau. Quân khu Tây Tạng, đơn vị chiến đấu của Trung Quốc trên dãy Himalaya, từng bị coi là tụt hậu trong nhiều thập kỷ, nhưng xung đột biên giới với Ấn Độ trong những năm gần đây, bao gồm sự vụ ở thung lũng Gangwon vào tháng 6 năm ngoái, đã nhắc nhở Trung Quốc phải nâng cấp khí tài và binh lực ở những khu vực vùng sâu vùng xa này. Hơn 30 hệ thống vũ khí mới đã được PLA triển khai tới khu vực này trong những năm gần đây. Theo báo cáo của PLA Daily vào tháng Giêng, không những vậy, khu vực quân sự đã thiết kế ít nhất 10 kịch bản chiến đấu phòng không và tấn công để giúp quân đội Trung Quốc hòa nhập với các thiết bị tinh vi và khí hậu khắc nghiệt trong quá trình huấn luyện thường xuyên.
Quay lại với mặt trận Biển Đông, kể từ sau khi Trung Quốc áp đặt luật hàng hải mới gây tranh cãi, không chỉ Hoa Kỳ đang tập hợp các đồng minh của mình đến khu vực để trấn áp sự bành trướng của Trung Quốc, mà các nước phương Tây như Vương quốc Anh cũng đã nhấn mạnh sự hiện diện quyết liệt của mình tại khu vực này. Vào hôm ngày 8 tháng 9, Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc vừa đăng tải báo cáo cho thấy Anh vừa cử 2 tàu chiến đến tuần tra khu vực. Tờ báo Trung Quốc nhận định là nước Anh đang bắt đầu sứ mệnh đóng quân vĩnh viễn các tàu chiến của mình ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Trên Twitter chính thức của Hải quân Hoàng gia Anh cũng đã đăng thông báo 2 tàu HMS Tama và HMS Spray đã rời khỏi Portsmouth vào thứ Ba ngày 7 tháng 9 và lên đường đến khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Hãng tin Reuters thì nhận định rằng việc triển khai thường trực 2 tàu chiến của Anh ở vùng biển châu Á nhằm thể hiện sự góp mặt của Anh cùng Liên minh Mỹ, Nhật để đối phó Trung Quốc, trong bối cảnh những tham vọng của Bắc Kinh đối với khu vực và cả Đài Loan ngày càng đáng báo động. Tuy vậy, các nhà phân tích quân sự Trung Quốc lại lên tiếng chê bai khả năng của tân binh Anh mới xông trận. Họ cho rằng các tàu của Vương quốc Anh chỉ được trang bị vũ khí hạng nhẹ và chỉ đang cố thể hiện sự hiện diện của mình hậu Brexit. Cũng giống như chuyến công du của tàu sân bay HMS Queen Elizabeth tới khu vực, các tàu này không thể mang lại bất kỳ ý nghĩa nào hoặc trở thành mối đe dọa thực sự đối với Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA. Các chuyên gia quân sự đã đi sâu vào mổ xẻ các thông số kỹ thuật của 2 tàu chiến nước Anh. Theo đó, các tàu này có lượng choán nước khoảng 2.000 tấn mỗi chiếc, với thủy thủ đoàn chỉ hơn 40 người. Loại pháo được trang bị là pháo 30mm và bao gồm các loại vũ khí phòng thủ hạng nhẹ khác. Song Yongping, cựu huấn luyện viên PLA nhận định, do trọng lượng rẽ nước nhỏ và vũ khí trang bị đơn giản, loại tàu này của Anh chỉ có khả năng thực hiện các nhiệm vụ an ninh phi truyền thống ở vùng biển ven bờ với khả năng tác chiến toàn diện hạn chế, khiến nó giống như tàu tuần duyên. So với các tàu tuần duyên của Trung Quốc, một số tàu có lượng choán nước hơn 10.000 tấn. Các tàu của Anh không có lợi thế gì cả, ông Song nói. Các nhà quan sát cho biết, nếu không được trang bị vũ khí tích hợp như tên lửa, các tàu của Anh thậm chí không thể chiến đấu với tàu tác chiến mặt nước cơ bản nhất của Trung Quốc, như tàu hộ tống Thai 056 với lượng choán nước 1.300 tấn. Từ quan điểm kỹ thuật, HMS Tama và HMS Spray sẽ chỉ có ảnh hưởng ở mức không đáng kể đến cán cân sức mạnh quân sự trong khu vực và không có mối đe dọa quân sự nào đối với Trung Quốc, các nhà phân tích Trung Quốc kết luận. Ngoài ra, bằng cách đưa các tàu chiến mới nhất của mình đến châu Á-Thái Bình Dương, Anh cũng có thể nhắm đến việc bán một số thiết bị hàng hải mới nhất của mình cho các nước trong khu vực, ông Song nói. Nói về tàu sân bay HMS Queen Elizabeth của Vương quốc Anh, hiện đang có chuyến công du khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Trước chuyến thăm Nhật Bản, HMS Queen Elizabeth đã đi qua Biển Đông và tham gia một số cuộc tập trận hàng hải với các nước như Mỹ và Nhật Bản ở Tây Thái Bình Dương. Nhắc đến Đài Loan, kế hoạch sát nhập hòn đảo của Trung Quốc đang được Bắc Kinh thể hiện rõ hơn qua từng ngày với từng thông điệp cứng rắn. Một máy bay quân sự Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào sáng thứ Ba ngày 7 tháng 9, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 6 trong tháng này. Cơ quan phòng vệ Đài Loan MND báo cáo một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân PLAAF đã bay vào góc Tây Nam của ADIZ của Đài Loan. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi máy bay của PLAAF. Chỉ trong vòng chưa đầy 10 ngày đầu tháng 9, Trung Quốc đã gửi một loạt các máy bay dò tìm, máy bay chiến đấu và máy bay ném bom tiến sát vào vùng ADIZ của Đài Loan. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực. Chiến thuật vùng xám được định nghĩa là một nỗ lực hoặc một loạt các nỗ lực đều đặn dẫu không đạt tới khả năng gây chiến, nhưng buộc các đối thủ phải tăng cường các hoạt động phòng thủ an ninh, làm hao tổn sức lực và ngân sách. Theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong ADIZ của Đài Loan 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần vào tháng 1. Trước những động thái tăng cường quân sự răn đe Đài Loan của Trung Quốc, cựu tư lệnh Thái Bình Dương của Mỹ Harry Harris vừa lặp lại lời cảnh báo về việc Trung Quốc đang tiến gần hơn với ý đồ thống trị hoàn đảo. Tờ Japan Times dẫn lại cuộc phỏng vấn gần đây với Kyodo News của ông Harris cho biết Trung Quốc đang trong nhiệm vụ đầu tiên cô lập và sau đó là thống trị Đài Loan. Cựu tư lệnh Thái Bình Dương của Mỹ Harry Harris đã kêu gọi Washington đánh giá lại chính sách lâu nay của mình là giữ cam kết bảo vệ Đài Loan một cách mơ hồ, đồng thời cảnh báo rằng Trung Quốc đang tìm cách để sớm thống trị hòn đảo tự trị. Chính sách mơ hồ chiến lược được thông qua sau khi quan hệ Mỹ-Đài Loan trở thành trạng thái không chính thức vào năm 1979 với việc Washington chuyển công nhận ngoại giao từ Đài Bắc sang Bắc Kinh. Tuy vậy, ông Harris cho biết Hoa Kỳ nên rõ ràng hơn về trách nhiệm của người Mỹ theo đạo luật quan hệ Đài Loan, bởi hiện tại Washington đã không nhất quán, đặc biệt là trong việc bán vũ khí cho Đài Loan. Cựu tư lệnh Mỹ lấy ví dụ về các thỏa thuận bán vũ khí cho Đài Loan bị trì hoãn tùy thuộc vào quan hệ Mỹ-Trung vào thời điểm đó.
Ông Harris cũng nhắc lại các cảnh báo của các đô đốc hàng đầu Mỹ trong những tháng gần đây cho thấy mối đe dọa Trung Quốc xâm lược Đài Loan sắp xảy ra cần được xem xét nghiêm túc và Hoa Kỳ nên chuẩn bị cho phù hợp. Cụ thể, người kế nhiệm của cựu tư lệnh Harris, đô đốc Philip Davidson, đã nói vào tháng 3 rằng Trung Quốc có thể cố gắng xâm lược Đài Loan trong 6 năm tới. Thượng nghị sĩ John Aquilino, người kế nhiệm đô đốc Davidson, đứng đầu Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hoa Kỳ hiện tại, cũng cảnh báo rằng vấn đề này xảy ra gần hơn nhiều so với suy nghĩ của hầu hết mọi người. Tuy vậy, ông không chỉ rõ thời điểm dự kiến quân đội Trung Quốc có khả năng xâm chiếm hòn đảo này. Chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã yêu cầu Trung Quốc ngừng áp lực quân sự, ngoại giao và kinh tế đối với Đài Loan, đồng thời hỗ trợ hòn đảo duy trì khả năng tự vệ đầy đủ, chẳng hạn như thông qua các thỏa thuận bán vũ khí. Khi đối phó với sự quyết đoán ngày càng tăng của Trung Quốc trong khu vực, ông Harris nói rằng điều quan trọng là Mỹ và Nhật Bản tổ chức các cuộc tập trận quân sự cùng nhau, tận dụng khả năng phòng thủ chung của họ như máy bay chiến đấu tàng hình F-35 và hệ thống phòng thủ Aegis. Ông Harris cũng kêu gọi Nhật Bản và Hàn Quốc gác lại các tranh chấp về các vấn đề thời chiến và tập trung vào những gì đang xảy ra ngày nay ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, bởi sự hợp tác giữa Hoa Kỳ và hai đồng minh thân cận nhất của họ ở châu Á là rất quan trọng để đối phó thành công những thách thức mà ba quốc gia cùng đối đầu, bao gồm cả những thách thức liên quan đến Trung Quốc. Trong lúc đó, Trung Quốc vẫn không ngừng lặp lại những lời cảnh báo cho các nước ngoài đừng can thiệp vào công việc nội bộ của mình. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân mới đây cho biết, Bắc Kinh hoan nghênh mọi lời nói và hành động thể hiện sự ủng hộ đối với nguyên tắc một Trung Quốc, nhưng bất kỳ hành động nào chống lại kế hoạch thống nhất của Trung Quốc đều sẽ bị hủy diệt. Ông Uông nói trong một cuộc họp báo thường kỳ được tổ chức vào hôm thứ Ba ngày 7 tháng 9 rằng nỗ lực tìm kiếm Đài Loan độc lập đang dẫn đến một ngõ cụt. Chỉ có một Trung Quốc trên thế giới và Đài Loan là một phần lãnh thổ bất khả xâm phạm của Trung Quốc. Nguyên tắc một Trung Quốc là quy chuẩn được công nhận rộng rãi trong quan hệ quốc tế và được sự đồng thuận chung của cộng đồng quốc tế. Trung Quốc hoan nghênh mọi lời nói và việc làm thể hiện sự ủng hộ nguyên tắc một Trung Quốc. Chúng tôi cũng cảnh báo chính quyền Đài Loan rằng việc tìm kiếm Đài Loan độc lập đang đi vào ngõ cụt. Hôm 7 tháng 9, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden cho biết ông chắc chắn Trung Quốc sẽ cố gắng dàn xếp đạt được thỏa thuận với Taliban sau khi lực lượng phiến quân này lật đổ chính quyền do phương Tây hậu thuẫn vào ngày 15 tháng 8. Khi được hỏi liệu ông có lo lắng rằng Trung Quốc sẽ hậu thuẫn cho Taliban hay không, ông nói, tôi chắc chắn Trung Quốc có nhiều vấn đề cần thỏa thuận với lực lượng này và họ đang tìm cách dàn xếp. Điều này cũng tương tự với Pakistan, Nga, Iran, tất cả đều đang cố gắng tìm ra hướng đi cho mối quan hệ với Taliban. Trong khi đó, Hoa Kỳ và các đồng minh đã thống nhất không khoan nhượng với Taliban. Washington vẫn đang đóng băng tài sản của Afghanistan, hầu hết trong số đó do Cục Dự trữ Liên bang New York nắm giữ nhằm gây sức ép để Taliban thực hiện đúng cam kết tôn trọng quyền phụ nữ và luật pháp quốc tế. Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng áp lực kinh tế đó sẽ mất đi nếu Trung Quốc, Nga hoặc các nước khác hỗ trợ tài chính cho Taliban. Ý, chủ tịch đương nhiệm của nhóm 20 nền kinh tế lớn, bao gồm Trung Quốc và Nga, đã cố gắng thiết lập một cuộc họp G20 trực tuyến về Afghanistan, nhưng thời gian cụ thể vẫn chưa được xác định. Điều này cho thấy mối bất hòa giữa các thành viên trong nhóm. Trong cuộc điện đàm vào ngày 29 tháng 8, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị nói với người đồng cấp Mỹ Antony Blinken rằng thay vì gây áp lực, cộng đồng quốc tế nên tích cực định hướng cho lực lượng này. Hôm 6 tháng 9, một quan chức từ chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc WFP cho biết cuộc khủng hoảng lương thực ở Afghanistan có thể trở nên tồi tệ hơn khi nguồn viện trợ nhân đạo đang cạn kiệt. Tình hình chính trị bất ổn sau khi Taliban tiếp quản càng khiến việc tiếp cận nguồn cung lương thực cũng khó khăn hơn. Bà Jen Howard, giám đốc truyền thông của WFP, bày tỏ lo ngại trước tình trạng thiếu lương thực mà người Afghanistan đang phải gánh chịu, cả trước và sau khi Taliban nắm quyền kiểm soát thủ đô Kabul. Bà cho biết các hoạt động viện trợ vẫn đang tiếp tục bất chấp tình hình hỗn loạn hiện tại. Chương trình Lương thực Thế giới vẫn đang cung cấp khá nhiều thực phẩm cho người dân trên khắp Afghanistan. Năm ngoái, ngay cả trước cuộc khủng hoảng chính trị, chúng tôi đã mở rộng nguồn cung thực phẩm và hỗ trợ dinh dưỡng cho họ. Trên thực tế, hoạt động cứu trợ vẫn đang diễn ra ở quy mô khá lớn. Năm nay, chúng tôi đã tiếp cận và hỗ trợ cho khoảng 5,8 triệu người, bao gồm một số người mới di cư, những người chạy trốn từ thành phố này sang thành phố khác khi Taliban nắm quyền, và thậm chí cả những người ở Kabul. Chúng tôi vẫn đang xoay sở, tuy nhiên vấn đề là số người cần hỗ trợ rất nhiều và chúng tôi cần thực phẩm. Khâu vận chuyển đang là thách thức lớn, bà nói.
Bà cho biết các tuyến đường bị cắt ngang qua địa hình miền núi của Afghanistan gây thêm khó khăn cho WFP trong quá trình vận chuyển thực phẩm đến những người đang cần. Thay vào đó, để có thực phẩm tại chỗ, chúng tôi cần có tiền để mua. Chúng tôi cần lượng thực phẩm trị giá khoảng 200 triệu đô la để tiếp tục hoạt động viện trợ trong 6 tháng tới, bà nói. Bà Howard cũng lưu ý rằng một lượng lớn dân số đang phải đối mặt với tình trạng thiếu lương thực, nhưng các tổ chức nhân đạo lại đang gặp khó khăn trong việc đưa thực phẩm đến tay người dân. Thống kê mới nhất cho thấy, cứ 3 người Afghanistan thì có một người đang đói. Họ phải vật lộn từ ngày này qua ngày khác chỉ để có đủ thức ăn để sống một cuộc sống bình thường. Tôi ước tính khoảng 14 triệu người đang rơi vào tình cảnh đó, bà nói. Trong khi đó, sản lượng lương thực ở Afghanistan cũng giảm khoảng 40% do hạn hán. Tình hình kinh tế hỗn loạn cũng là mối đe dọa nghiêm trọng. Bà Howard cảnh báo về một thảm họa nhân đạo có thể sắp xảy ra ở quốc gia Trung Nam Á. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 7 tháng 9, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị sẽ thăm Seoul vào ngày 14 tháng 9 tới, trong bối cảnh các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa với Triều Tiên đang bị đình trệ. Được biết, chuyến thăm của ông Vương đến Hàn Quốc sẽ kéo dài 2 ngày và ông sẽ có cuộc hội đàm với người đồng cấp Chung In-yong. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết hai bộ trưởng có kế hoạch trao đổi về tình hình bán đảo Triều Tiên và các vấn đề trong khu vực cũng như toàn cầu. Đồng thời, đôi bên sẽ tổ chức một cuộc họp riêng để tìm cách thúc đẩy trao đổi văn hóa trước lễ kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Trung Hàn vào năm tới. Chuyến đi của Ngoại trưởng Vương Nghị diễn ra trong bối cảnh các cuộc đàm phán nhằm loại bỏ các chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên bị đình trệ. Thỏa thuận trước đó đã bị hủy vào năm 2019. Việc tái kích hoạt đường dây nóng liên triều vào tháng 7 vừa qua đã gia tăng hy vọng tái khởi động các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa. Tuy nhiên, cuộc tập trận Mỹ-Hàn đã khiến Bình Nhưỡng nổi giận và ngừng trả lời các đường dây nóng từ phía Seoul. Hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc đưa tin các nhà đàm phán hạt nhân của Hàn Quốc, Hoa Kỳ và Nhật Bản rất có thể sẽ gặp nhau tại Tokyo trước chuyến thăm của ông Vương đến Seoul một ngày. Vào cuối tháng trước, trong chuyến thăm Hàn Quốc, đặc phái viên Hoa Kỳ về Triều Tiên Sean Kim đã khẳng định Washington không có ý định thù địch với Bình Nhưỡng và sẵn sàng nối lại đối thoại bất cứ ở đâu và bất kỳ lúc nào. Trung Quốc với vai trò là đồng minh lớn duy nhất của Triều Tiên đã đóng một vai trò quan trọng trong nỗ lực thúc ép nước này hủy bỏ các chương trình hạt nhân. Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA của Liên Hợp Quốc hôm 7 tháng 9 đã chỉ trích Iran vì đã cản trở cuộc điều tra về các hoạt động hạt nhân của nước này trong quá khứ, gây khó khăn cho công tác giám sát. Điều này có thể làm phức tạp nỗ lực nối lại các cuộc đàm phán về thỏa thuận hạt nhân Iran. Được biết, IAEA đã bị Iran giới hạn các hoạt động xác thực và giám sát kể từ ngày 23 tháng 2 năm 2021. Trong đó, tổ chức bị giới hạn quyền truy cập vào các thiết bị giám sát như máy quay. Một số hoạt động thanh tra của tổ chức này cũng bị Tehran đình chỉ nhằm đáp trả việc Washington từ chối dỡ bỏ các đòn trừng phạt. Trong hai báo cáo gửi các quốc gia thành viên, IAEA cho biết vẫn chưa được tiếp cận khẩn cấp một số thiết bị để giám sát chương trình hạt nhân của Iran. Báo cáo đầu tiên của IAEA đề cập trong số 4 camera giám sát của IAEA được lắp đặt tại các xưởng, một chiếc đã bị phá hủy và một chiếc khác bị hư hỏng nặng. Iran cho biết họ đã gỡ bỏ chúng trước khi chuyển cho các thanh tra viên của IAEA vào hôm 4 tháng 7. Tuy nhiên, phương tiện lưu trữ dữ liệu và thiết bị ghi hình của chiếc camera bị phá hủy không nằm trong số các vật phẩm mà Iran trình bày. Báo cáo cho biết thêm rằng IAEA đã yêu cầu Iran xác định vị trí của chúng và giải thích vấn đề này. Một trong hai báo cáo cũng chỉ ra vai trò giám sát của IAEA đã bị suy giảm đáng kể. Trong khi cơ quan này cần truy cập thiết bị 3 tháng một lần, thì họ đã mất quyền truy cập kể từ ngày 25 tháng 5. Các nhà ngoại giao cho biết IAEA cần truy cập khẩn cấp vào thiết bị để hoán đổi thẻ nhớ, tránh thiếu sót trong việc quan sát các hoạt động như sản xuất các bộ phận cho máy ly tâm, máy làm giàu uranium. Nếu không có sự giám sát, Iran có thể sản xuất và che giấu số lượng uranium thành phẩm để chế tạo vũ khí hoặc nhiên liệu cho lò phản ứng. Một quan chức ngoại giao cấp cao cho biết IAEA không còn niềm tin là các thiết bị vẫn đang hoạt động bình thường trong suốt 3 tháng qua. Thẻ nhớ có thể duy trì lâu hơn một chút và các thanh tra viên cần truy cập sớm để thu thập dữ liệu. Được biết, vào năm 2015, dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump, Mỹ đã đơn phương rút khỏi thỏa thuận năm 2015 và áp đặt các đòn trừng phạt khắc nghiệt lên Iran. Hiện các cuộc đàm phán để đưa Washington và Tehran trở lại tuân thủ các thỏa thuận hạt nhân đã bị trì hoãn. Pháp và Đức đã kêu gọi Iran sớm quay trở lại bàn đàm phán. Hôm 7 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Sinh thái Nga Alexander Kovlov cho biết trong vòng 3 năm tới, nước này sẽ thiết lập một mạng lưới 140 trạm giám sát để nghiên cứu lớp băng vĩnh cửu ở Bắc Cực. Đó sẽ là những giếng dài 30 mét được lắp đặt các thiết bị được sản xuất tại Nga đáp ứng nhiệm vụ giám sát. Tổng ngân sách cho mạng lưới này vào khoảng 1,7 tỷ rúp, sẽ mất khoảng 3 năm để hoàn thành kế hoạch này. Bộ đã đề nghị Rosie Dromet, dịch vụ khí tượng thủy văn quản lý việc thực hiện dự án, ông nói.
Được biết, tình trạng biến đổi khí hậu nghiêm trọng đang khiến băng vĩnh cửu tan ra, giải phóng một lượng lớn khí methane vào bầu khí quyển và khiến băng tan nhanh hơn nữa. Ngoài ra, băng tan cũng giải phóng một lượng lớn carbon ra khí quyển. Các nhà nghiên cứu ước tính 1,7 tỷ tấn carbon được thải ra mỗi năm do lớp băng vĩnh cửu tan chảy trong vòng 6 tháng. Con số này cao gần gấp đôi so với các ước tính trước đây và vượt xa con số 1 tỷ tấn carbon cây cối hấp thụ trong trồng trọt. Chuyển sang những cập nhật mới nhất về nỗ lực chống biến đổi khí hậu của các nước. Trong cuộc họp video với Bộ trưởng Anh, kiêm Chủ tịch Hội nghị các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu lần thứ 26, COP26, Alok Sharma, Phó Thủ tướng Trung Quốc Hàn Chính cho biết, Trung Quốc và Vương quốc Anh đã duy trì mối quan hệ hợp tác tốt đẹp trong việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu. COP26 là hội nghị thường niên về khí hậu của Liên Hợp Quốc, sẽ diễn ra tại Glasgow, Scotland vào tháng 11. Reuters dẫn lời ông Hàn cho biết, việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu cần sự đoàn kết toàn cầu và nỗ lực chung. Ông nói rằng Trung Quốc hy vọng COP26 sẽ phát đi một tín hiệu chính trị mạnh mẽ về việc duy trì chủ nghĩa đa phương, tôn trọng các quy tắc đa phương và thúc đẩy hành động về khí hậu, đồng thời khuyến khích tất cả các bên đạt được các mục tiêu khí hậu bằng các chính sách và hành động cụ thể, hoàn tất đàm phán dựa trên các quy tắc của thỏa thuận Paris năm 2015 và đảm bảo rằng quản trị khí hậu toàn cầu tiếp tục đi đúng hướng với tính công khai, minh bạch, bao trùm và dựa trên sự đồng thuận. Với tư cách là chủ trì cuộc họp lần thứ 15 của hội nghị các bên tham gia Công ước về đa dạng sinh học COP15, Trung Quốc sẵn sàng làm việc với Anh để đảm bảo thành công của hai hội nghị. Alok Sharma cho biết, Vương quốc Anh đánh giá cao những nỗ lực to lớn của Trung Quốc trong việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu và hy vọng sẽ mở rộng trao đổi và hợp tác với Trung Quốc trong lĩnh vực tài chính khí hậu, năng lượng và buôn bán carbon, cũng như các lĩnh vực liên quan khác. Ông Sharma nói thêm, Vương quốc Anh sẵn sàng tăng cường đối thoại và phối hợp với Trung Quốc, đồng thời phấn đấu cho các kết quả tích cực của hai hội nghị. Cũng liên quan đến các chính sách môi trường ở Trung Quốc, Bắc Kinh vừa ra lời kêu gọi Tokyo ngừng đổ nước ô nhiễm hạt nhân ra biển trái phép. Tuyên bố của Trung Quốc được đưa ra sau khi các quan chức của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA thông báo sẽ đến thăm Nhật Bản trong tuần này. Trong chuyến thăm của họ, các quan chức IAEA sẽ thảo luận với Ủy ban Điều tiết hạt nhân, Bộ Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp và Bộ Ngoại giao Nhật Bản về việc xử lý an toàn nước bị ô nhiễm ở Fukushima và thăm nhà máy điện hạt nhân Fukushima Daiichi. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Uông Văn Bân hôm thứ Ba ngày 7 tháng 9 đã vừa có những tuyên bố giao trước tình thế, nhắc nhở Nhật Bản có trách nhiệm đảm bảo an toàn cho việc xử lý và hợp tác đầy đủ với IAEA. Người phát ngôn Trung Quốc cũng nhấn mạnh Nhật Bản nên chấp nhận giám sát và kiểm tra tính chính xác của dữ liệu và hiệu quả của các phương tiện xử lý. Hiện tại, chính phủ Nhật Bản không quan tâm đến mối quan tâm của cộng đồng quốc tế, đang đẩy mạnh công tác chuẩn bị cho việc xả nước nhiễm hạt nhân ra biển. Chúng tôi hy vọng phía Nhật Bản có thể ngay lập tức đảo ngược quyết định sai lầm của mình và ngừng xả thải. Ông Uông cũng gửi thông điệp đến IAEA rằng chúng tôi hy vọng rằng IAEA sẽ giữ thái độ khách quan, công bằng, khoa học và có trách nhiệm, lắng nghe đầy đủ quan điểm của các bên liên quan và hỗ trợ cộng đồng quốc tế thực hiện giám sát và kiểm tra từ đầu đến cuối quá trình xử lý hạt nhân của Nhật Bản để đảm bảo an toàn tuyệt đối. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!